សួស្តីបងប្អូនអរគ្នាលើកវីដេអូមុនគឺខ្ញុំបានលេងពីក្តីខ្លហើយនោះគឺជា FIFA 2022ទេហើយក្តីខ្លរបស់យើងគឺបានបញ្ចប់អាជីពហើយដោយលើកពានបាន2នៅក្នុងមួយរដូវកាលហើយមូលហេតុដែលយើងមិនលេងក្តីខ្លតគឺដោយសារតែយើងមានតួអង្គថ្មីជាមួយនឹងហ្គេមដែលខ្ញុំបានទិញគឺ FIFA 2026ឥឡូវនេះមុខមាត់របស់គាត់គឺបានបាទធ្វើ design មកហ្នឹងគឺរួចរាល់ 95% ហើយនេះគឺបានពីបងប្អូនយើងជួយឲ្យយោបល់ដែរបាទសូម្បីតែស្នាមបែកនេះស្នាមបែកនេះដំបូងឡើយគឺខ្ញុំនឹកមិនឃើញទេក៏ប៉ុន្តែគ្នាយើងជាអ្នកប្រាប់បាទបងដាក់ផងព្រោះអីគាត់ធ្លាប់ត្រូវប្រពន្ធវាយនឹងទូរស័ព្ទបែកឈាមអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអូខេយើងដាក់មកអានេះបងប្អូននេះប្រហែលជាមើលស្គាល់ទេនេះបាទទាំងសក់ទាំងក្បាលអាឡកត្រូវក្របលុញទាំងមុខជាំបាទទាំងច្រមុះទាំងមាត់ទាំងត្រចៀកបាទហើយនឹងកម្ពស់ដល់ទឿរបស់គាត់ហ្នឹងគឺខ្ញុំគិតថាដូចជាត្រឹមត្រូវអស់ហើយបាទហើយស្នាមសាក់ដៃត្រេញផល្លានេះគឺយើងអត់មានកន្លែងអេតសាក់ដៃត្រេញផល្លានឹងកើតទេបងប្អូនណាអញ្ចឹងទៅគឺយើងមិនអាចដាក់ឲ្យគាត់បានទេអត់អាចដាក់ត្រេញផល្លាឲ្យគាត់បានអានេះអបអការសុទ្ធបញ្ចូលទីអបអការសុទ្ធបញ្ចូលទីរបស់គាត់ហ្នឹងភាគច្រើនគឺគាត់ចូលគាត់ធ្វើ style តាមស្អីគេតាមពូអីលេងយប់មិញសួរអត់ចូលហ៎ដូចជាគាត់លេងនៅប៉ូទុយហ្គាល់ខ្ញុំចង់ភ្លេចឈ្មោះគាត់នៅចុងមាត់អូពូដូបាទពូដូបាទខ្ញុំភ្លេចបាទអញ្ចឹងគឺគាត់ចង់អបអ style ស៊ុយជួយមក style ស៊ុយហ្នឹងនៅណាបងប្អូនយើងដឹងអា style ស៊ុយនៅណាជួយប្រាប់ផងបាទអត់ឃើញស៊ុយទេបងប្អូនអើយបាទឥឡូវនេះយើងកំពុងតែរក style នៃការអបអត់ឃើញមានពាក្យស៊ុយនៅក្នុងហ្នឹងទេរំមើលរំអូតាជ្រេញក្បាច់រំស្អីx by ko rock on អស់បាត់ហើយហ្នឹងបងប្អូនអត់មានស៊ុយផងអត់ឃើញមានស៊ុយបាទអត់ឃើញមានស៊ុយបាទ style celebration មាន style របស់ពូដូអត់ខ្ញុំគិតថាគួរតែមានបាទវាគួរតែមានTimber cell phone អាយូ style អាន់ទាន់គ្រីស្មាន់អានេះ style Marco Rashford គិតណែអី Marco Rashford I can't hear you style របស់ Messi អី camera Volvo Spanish dance funky jock neighborhood គិតតែណែមស៊ុយទេមែនតាបងមានក៏ប៉ុន្តែមិនមែនឈ្មោះស៊ុយទេចុយមានក្បាច់តៃខ្វាន់ដូទៀតបាទខ្ញុំសុំចំណាយពេលរក style រ៉ុនដូមួយបើបងប្អូនយើងណាមានពេលជួយ check AI ឲ្យផងបាទ style ស៊ុយរបស់ពូដូហ្នឹងក្នុង FC 26ហ្នឹងឈ្មោះអីអូយូណែពូចកអែមពូចកអូយយ៉ាបាទពូចកមកបេនតែម្ដងបាទយ៉ាស្អីđây trên đâyនៅក្រៅគ្មានចេះទាត់បាល់ស្អីនេះពូចកនេះហើយនិយាយពីក្នុង live សិតតែចេះប្រាប់ពូដូអាឡាំងដេឡុងវិញ style Erling Haaland ចុយអត់ឃើញ style ពូដូទេអត់មើលជប់ខ្ញុំសុំ check AI មួយសិនបងប្អូនខ្ញុំសុំ check AI មួយសិនថា style អូខេRonaldo in FC 26 name
to perform style Ronaldo celebration và sống tri mà plate បងប្អូនសុំត្រីមួយផ្លែតខ្ញុំសួរ Google Gemini មួយសិនFC 26 CR7 CR7 celebration CR7 celebration name in career mode អូខេមើលគ្នាយើងខមមិនថាពូនឹងបានតែសម្ដីទេ67ស្អីគេអា67ស្អីគេ right here name right now ដកស៊ុយ nap nap add a player official name right here right now vậy right here right nowនេះ right here right now អូត្រូវរបស់គេមែននេះបងប្អូនចុយ my AI អរគុណច្រើន AI នេះ yes right here right now ដែលយើងតែងតែហៅថាក្បាច់នេះគឺក្បាច់ស៊ុយបាទមិនមែនក្បាច់ស៊ុយទេគឺក្បាច់នេះគឺក្បាច់ right here right now អូខេតោះបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្លឹបគឺខ្ញុំបានជ្រើសរើសក្លឹប Real Madrid បាទនេះក្លឹប Real Madrid គឺគេបានប្រកាសតែម្ដងនៅបាទនេះគេប្រាប់ថា Rising Star បានមកដល់ហើយគាត់មានឈ្មោះថា JJ7 បាទ Assign Play Style បាទ Assign Play Style របស់គាត់នេះ Dead Ball Long Ball Pass គាត់ជាខ្សែប្រយុទ្ធអញ្ចឹង Tiki Taka Invention Technical Rapid អូខេដាក់ Tiki Taka ឲ្យគាត់ចុះមិនដែរបងប្អូនមុខប៉ុណ្ណឹងទទួលយកបានទេមុខបាទមានអីត្រូវកែទៀតអត់ប៉ុណ្នេះទទួលយកបានទេបងប្អូនបាទស្អាតនិយាយពីស្អាតដល់កហើយអូខេបាទ FC 26លើកនេះគឺជួបជាមួយនឹងកម្ពុជាបរោះសង្ហារបស់យើងគឺ JJ7 បាទអញ្ចឹងលើកនេះគ្នាយើងប្រកាសជាមានទស្សនីយភាពល្អមើលច្រើនហើយបាទអូខេតោះឃើញថាគ្នាយើងគឺពិតជាមានអ្នកចូលចិត្ត fan របស់ពូចកនឹងច្រើនមែនតើបាទអូខេពូចកមុខវាចម៉េះអែមបងអូខេតោះ agent របស់ពូចក
agent របស់បញ្ចក់នេះស្រីទៀតចុយយ៉ាបញ្ចក់ agent ស្រីដែលផឹកមួយបញ្ចក់ស្រួលប្រយ័ត្នវើយងើបមកកូន2កូន3ហើយបាទ agent ស្រីបញ្ចក់អូកាឡាឥឡូវហ្នឹងបាទបញ្ចក់និយាយទៅគាត់ឆ្លាតដែរ agent របស់គាត់រកតែស្រីណាបញ្ចក់បាទគាត់អត់សូវចូលចិត្តប្រុសមិនគាត់ចូលចិត្តតែស្រីបាទប្រុសសម័យឥឡូវចូលចិត្តតែស្រីអូខេអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺ JJ7 ក្នុងនាមជាកីឡាករវ័យក្មេងតែមុខកញ្ចាស់បានមកចូលរួមជាមួយនឹង Real Madrid ហើយតួនាទីរបស់គាត់ហ្នឹងគឺជាខ្សែប្រយុទ្ធណាបងប្អូនណាមិនមែនធម្មតាទេនេះ Fabrizio Romano ទៀតក្នុង FIFA មាន Fabrizio Romano នេះចុះសារព័ត៌មានអូចៃអានេះមាន Fabrizio Romano មានអីសម្បើមអញ្ចឹងតោះការប្រកួតចិត្តចូលមកដល់ហើយបងប្អូនខ្ញុំចូលទៅឲ្យដល់ការប្រកួតតែម្ដង JJ7 អត់ល្អដូចក្តីខ្លោទេត្រូវហើយ JJ7 កាក់បាទនេះគឺគេ FIFA 2026នេះគឺវារៀងស្មុគស្មាញសម្រាប់ខ្ញុំបន្តិចដោយសារតែខ្ញុំថ្មីមែនតើខ្ញុំទើបតែទិញអត់ទាន់បានលេងទេបងប្អូនបាទcontract ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រាក់ខែបាទនេះគ្រាន់តែជាអ្វីដែលគេប្រាប់ទេបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រាក់ខែជាមួយនឹងអីចឹងណាបាទអូខេបាទ player agent ចាណាទៅដល់ home វិញអូនេះតោះអូមាន message មកពីក្រុមការងារបាទម្នាក់ស្រីនេះប្រាប់ថាម៉េច good to see your finance growing អូយើងគេថាគេឃើញយើងមានលុយមានកាក់ហើយចង់វិនិយោគអូបាទវិនិយោគហ្នឹងមិនចាក់បាល់ឬក៏មិនបាទពួកអីពួកចក់គាត់ជំនាញខាងហ្នឹងស្រាប់អូមិនមែនទេបងប្អូននេះគឺគេប្រាប់ថាយើងចង់វិនិយោគអីគេចង់វិនិយោគចង់បង្កើត e-sport team microfinance ហាងសម្លៀកបំពាក់ផលិតសម្ភារៈកីឡាលក់ឬក៏ app សម្រាប់ទូរស័ព្ទអូបាទអត់មានកន្លែងបើកបនស្រីមានបើកបនស្រីឬក៏កន្លែងម៉ាស្សាកោសជប់អីអត់មានកន្លែងម៉ាស្សាកោសជប់ឬក៏កន្លែងដែលដូចវត្តភ្នំអីទេបងប្អូនអញ្ចឹងបាទអត់មានកន្លែងសម្រាប់វាយសីទេចឹងពូចកពេលហត់ពីបាល់ទាត់គឺគាត់មិនអាចទៅរកសេវាកម្មវាយសីបានទេអញ្ចឹងអូខេយើងបើក e-sport ចា e-sport អាចមានស្រីមកចូលលេងអញ្ចឹងគាត់អាចឆ្លៀតឱកាសអូកាឡាមួយគេបានណាបាទអូខេអញ្ចឹងយើងបានវិនិយោគលុយទៅលើវិស័យ e-sport មួយហើយcareer mode taking opportunity club race អូខេ better salary អូខេគ្រាន់តែជាសារជូនដំណឹងទេបាទ JJ7 នេះគឺខួរក្បាលគេគឺជាថាកូនអ្នករកស៊ីបាទគេកូនអ្នករកស៊ីតែម្ដងបាទអញ្ចឹងឲ្យតែវិស័យណាដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងស្រួលឲ្យតែស្រួលវិស័យណាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងស្រួលគឺគាត់ចូលចិត្តណាស់បាទព្រោះអីនេះពូចូលចិត្តស្រួលបាទឥឡូវនេះគឺមានពៀនមួយគឺជាពៀន friendly មុនការប្រកួតបើករដូវកាលតោះឥឡូវនេះយើងចូលទៅ training សិនបងប្អូន JJ7 នេះគឺមិនទាន់បាន training ទេអូខេនេះគេប្រាប់ថា wall breaker បាទសុទ្ធបំបែកជញ្ជាំងអូខេអញ្ចឹងអានេះប៊ូតុងសុទ្ធអីចេះអានេះអាណាសុទ្ធអាណាស្អីវិញអូប៊ូតុងខុសគ្នារបល់កាច់យោយចុយអូប៊ូតុងសុទ្ធផ្សេងអីផ្សេងហ្នឹងបាទអញអើយបាទចាំមិន FIFA វាធ្វើអញ្ចឹងម្ដងអាឆ្នាំនេះប៊ូតុងសុទ្ធនៅអានេះម្ដងឆ្នាំនេះអានេះប៊ូតុងសុទ្ធនៅអានោះអញ្ចឹងណា
anh cái nhánh khua vào đó thì thọp ta suốt nó là bật tông xe nhở. Yeah. Ôi da cái tha cái prap thằng mấy outstanding choi trend ban e pina tha bự chọn pina tha bự chọn admin on đấy bà suốt ban e choi dạ bà bự chọn suốt thing line mở bà lấy đi này cứ trời ở dân trend đó bông phố na trend làm bay ấy ở miền rating cua đôi cái lá comment ten chẳng to tại trend và từ miền rating là lớp trời dạ lớp bà này chăm tí sale bán lớp trời dạ khôi bà vào đây trời này chăm tí này lọ bọc cái lập lập ọt chối trời máu chết và phân năng hái suốt mình chối lập bà mình chối tê trời bụi chọ xa hái đó bóng phố ná bụi chọ bóng squall v pro game ở squall nhầm vì muốn nhầm mơ bóng v pro là hôn nhầm donate ai quạt là hôn nè về quạt lái nhầm donate là hôn nè donate về khác donate mà đong 7 riel 5 riel 10 riel không biết này nhầm cho trận mơ quạt quạt ọt nhảy nhảy quạt mà được quạt cứ quạt nơi ta quạt mà ọt che tông nè na là bậy ọt che tờ nhảy nhảy luôn không em ngồi nè na thế và bóng v pro lõ cái hai ta chia bọc cô để dương kết hạ quạt chia cùng rú quạt đào môn dương sponsor code travel trời anh toàn bán thư ấy mà anh tranh lối sponsor crew vượt đào lên mấy tình ấy motivation course ổ châu riêng điện yeah purchase này chỉ vật bao phụ trợ nó cứ cho chất tinh đi tinh đâu phải là ai quạt tinh con chỉ hạt pran class à mình đưa con đây mà ngày đau là tinh là bao brand Paxi hô hai ở đây hạt pran này ok nè ảo bà con 50 cent ពីរតនាបាទអរគុណច្រើនទិញឧបករណ៍ហាត់ប្រាណខ្លះដែរទិញឧបករណ៍ហាត់ប្រាណខ្លះឲ្យឡើងកម្ពស់ឡើងអីខ្លះអត់ហាត់ប្រាណអត់ហាត់អីឃើញក្រិនទេពូចកក្រិនភាសាចឹងតាអត់ផឹកស៊ីអីមានលុយផឹកតែស្រាហើយនឹងវាយសីបាទណែអូទៅហាត់យូហ្គាអត់បានហាត់យូហ្គាស្គាល់ស្រីហ្នឹងលបួងគេជាប់គុកជាប់ច្បាប់អត់បានតតបាល់ឥឡូវអីយ៉ាចុយគ្រូដាក់ឲ្យ JJ7 លេងបាទដៃគូជាមួយ Mbappé បងប្អូនបាទ play JJ7 អញ្ចឹងប្រកួតមួយនេះគឺប៉ះគ្នាមួយ Everton ពៀន pre-season ទេបាទ Mbappé Bellingham Valverde ឥឡូវបាទ JJ7 ខ្ពើមចុយខេតោះក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ទាន់បានចូលទៅកែ setting សុទ្ធអាណាអីអាណាទេអូខេតោះទៅសិនណាហាត់ yoga ចប់ហើយចុយមកមុខដូចនេះណែចែកក្រេះលេសនៅ Everton សុំកែ setting តិចណាបងប្អូនsetting ដៃ controller setting custom control through ball វាយត្រូវហើយប៉ះអត់ទេប៉ះមិននៅអក្សរ A វិញមិនត្រូវអូខេសុទ្ធត្រូវនៅអក្សរ X ចុចកន្លែងអក្សរ X អត់ទៅចឹងអូគេធ្វើអញ្ចេះអូហ្នឹងគេឆ្លាស់គ្នាយល់ហើយ
អូខេសុទ្ធអក្សរ x sort path a run play run modify lb fineness សុទ្ធ protect ball lt ស្អីគេ sprint rt អូខេ move player joystick fineness សុទ្ធ fineness សុទ្ធជាមួយនឹង rt អូខេដូចជាត្រូវហើយបាទត្រូវហើយ custom a override yes តោះដូចជាត្រូវហើយបងប្អូនបន្តមកទៀតនោះគឺវីដេអូកាមេរ៉ា setting select size basic control game setting អូខេ auto សុទ្ធអត់ទេ AC header ក៏អត់ដែរ AC សុទ្ធ assistant អូខេជំនួយខ្លះដើម្បីឲ្យកុំឲ្យសុទ្ធប៉ែលពេកអូខេ AC តិចតួច cross បាទកន្លែងណាប៉ាសេយើងហើយនឹងសុទ្ធឲ្យគេអាស៊ីខ្លះដើម្បីកុំឲ្យយើងសុទ្ធប៉ែលពេកបងប្អូនសុទ្ធវាចជាងកាដៃយើងវាចវាចទៅបាត់ចឹងទៅ defending auto clear no auto clear ហ្នឹងស្មើនឹងស្អីគេស្មាតអាស៊ី auto clear អីណាកាមេរ៉ាខ្ញុំសុំសេរី setting តែម្ដងទេដើម្បីឲ្យយើងលេងទៅគឺវារលូនតាំងពីដើមទីទៅតែម្ដងបាទអូខេនេះគឺដល់ competitive camera UT single player camera គឺយើងយក pro បាទយើងយក pro ដើម្បីឲ្យវាដូចមែនតែនអូខេ multi pro ដែរ player career camera pro club camera tactical rush camera BGK pro power suit zoom on អូខេ camera setting អូខេតោះដូចជាអស់ហើយបងប្អូនអស់ហើយអូ commentator បន្ថយសំឡេង commentary volume បាទថយសំឡេងពួកគាត់បន្តិចកុំឲ្យលឺខ្លាំងពេកយ៉ាអូខេអស់ហើយតោះយើងមើលថ្វីជើងប្រកួតទី1របស់ JJ7 ទាំងអស់គ្នាបាទបាទមើលបញ្ចក់ភាគច្រើនគឺគាត់ចូលចិត្តលេងរត់អញ៉ៃហើយដើរស្ដីឲ្យគេអញ្ចឹងណាបាទមែនតែនគឺគាត់លេងនៅនឹងដែរបាទគាត់លេងប្រយុទ្ធនៅខាងហ្នឹងហើយខ្ញុំធ្លាប់ប៉ះឲ្យគាត់សុទ្ធមុខទីគាត់អត់ព្រមសុទ្ធទេគាត់ប៉ះឲ្យខ្ញុំវិញខំប៉ះឲ្យគាត់សុទ្ធមុខទីគាត់អត់ប៉ះគាត់អត់ព្រមសុទ្ធគាត់ប៉ះឲ្យខ្ញុំវិញខូចបាល់អត់បានសុទ្ធទាំងអស់គ្នាចុយកីឡាករលេង90នាទីអត់បានប៉ះបាល់ឡើយហ៎ស្អីនេះ JJ7 នេះណែប៉ះឲ្យពូអូយខូចបាល់ទៀតអីអត់កើតទេបងប្អូនអើយបាទ JJ7 នេះហៅឲ្យគេប៉ះឲ្យសុទ្ធ microphone interview មុខដូច82%ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាការពារអត់ទាន់ត្រូវទេបងប្អូនសុំបន្តិចកន្លែង defense បាទកន្លែង defense អត់ត្រូវទេឈប់កន្លែង defense អត់ទាន់ត្រូវទេបងប្អូន setting custom control កន្លែង defense នៅណាchứ
này GK ok slide x push take call đánh tam vô báo à đây đánh tam vô báo x bên bàn trời ok take call slide b trời hai content nó sẽ cái content bông bồn when chasing term teammate content jockey sprint or b sẽ cái ná cho take call a với mình trời ok ta or thì sưu bà rụt lươn sprint or b or thì sprint or thì ok ní sprint or thì đại ta mẹ làm thay giờ dương toàn sẽ trái không không đời xa pipon mà pay vào muối dương tầm tình mà trời sẽ cái cho đánh bà trời ăn men bột tông ấy rút chọc vào đời bóng phố ơi nhưng mà đang bột tông nè đánh bới nè bà nhưng mà đằng bột tông nào cho đánh bờ thế là bê chẳng bà vợ bà đó chơi mà bịa biết không bị bịa nó không ý football à nè p defense nè vì admin sẽ cho tới cái quad trôi mà defense này chơi rồi vậy này on cho vậy admin bút tông ná cho tới ai rút mà đánh thạch call cho bao bị kế admin nó này bóng bóng như này cái đắng chuối prap tình vậy chọc vào đòi bà ọt reset ថ្មីទៅហើយឆេងតា x និង o និង b ទៅ o b o t ទៅដូចបែបហើយអូខេអរគុណចាំមើលខ្ញុំសុំចូលទៅ reset មក plate ខ្ញុំឡើងចង់វល់ហើយនេះបងប្អូនអើយបាទ
ក្នុងពេស22នោះឈ្មោះវាផ្សេងទៅអីក្នុងពេសក្នុង FIFA 22ឈ្មោះវាផ្សេង game setting custom control custom A អត់មានកន្លែង reset ទៀតទេអត់មានកន្លែង reset បាទអត់មានកន្លែង reset ស្រូបាល់សុទ្ធត្រូវនិយាយទៅក្នុងអានេះត្រូវអស់ហើយក្នុងនេះត្រូវអស់ហើយរត់លឿន content ស្អីគេ content ហ្នឹង change player teammate content sprint classic alternate 2 button 1 button custom A custom A B slide សុទ្ធ volley protect ball sprint ដាក់នៅ RT slide take call when chasing change player teammate content jockey tới sân á ta tới sân áចូល select size ហើយយក classic ហើយចាំ custom select size យក classic អត់កែទេប្រហែលអត់អីតោះទៅសិនណាខ្ញុំព្យាយាមទៅសិនណាតាប៉ះឲ្យពូណែពូប៉ះឲ្យJJ7 ប៉ះឲ្យពូមកប៉ះឲ្យពូសុតមួយជួយមកដូចមែនតែនពូចាក់មែនតែនលេងអញ្ចឹងណែពូទៅហើយជួយរត់យឺតចុយយាហើយបងប្អូនអើយបាទ JJ7 របស់យើងនេះរត់យឺតដែរបាទ stadium sound ដូចជាលឺខ្លាំងពេកបាទចុយយា stadium sound លឺខ្លាំងពេកបាទណែអាដែងចុយអីប៉ាយពូវិញឯងចុយបាទ JJ7 សុទ្ធអេវ៉ាតុនប៊ីសចូលបងប្អូនណាអត់អីទេយើងអត់ត្រូវការពារដែរបាទខ្ញុំអត់ត្រូវចុះមកការពារទេខ្ញុំឲ្យ
cho em mới chơi sẽ này cho mà bật bảo cho đông này từ p giờ nét pa hai pu bà chơi sẽ nơi kháng đấy nè chơi sẽ tới ơi tới ơi tới ơi nè là ball vô bám ơi chơi mà chẳng đây đấy à ô tờ vía à ông bà pế nè ba ắt pa ơi pu này và lệnh bay nó vô đây rồi phong ấy phong bà lại này cứ dừng si Everton pi tôn nặng sốn trồi tê bà chập tăng thì muối mờ chơi sẽ vén ắt ảnh chơi sẽ vén chơi sẽ vén cái này rốt cho rốt láng phần năng đài bong bóng này chui cho subscribe channel YouTube không chất group bong bóng rồi là ấy do bong bóng rồi subscriber ấy hỏi và ta ok này phải pu á nâng nè ê ơi má bị trôi là người chơi sẽ vẫn đưa về crew đánh mà ơi cho chạm bao đạch một tát á chơi mệt phliếng nè phải pu dạp trời dạ bụi chợ lên on à ọt đôi cái đây khlo bụi chợ lên on cho dạ nè ôi mà ơi lên on đội mền tên này bụi chợ anh ơi nè bám à nè xí bà ban đã uất đấy tới ban đã sầm đấy mà mốc cốt mà bà phải chọn bạch cà phê đấy bà chơi Sven yeah, chọn bà này bà ở chơi Sven ở đây vào chơi rồi đấy công toàn xuất ê chào anh Phong wow. Một bạn đôi của trụ Nam miền tha ơi cái lá co chẳng đây cái lá có bạn thật chất lắm chui cái này nè đây sao mà crop mà ơi sao mà crop mà bà lại cứ câu đô cả là có trà này tẹp mới nè phải pu ô bà Everton bọc mau với nhé bà đây chốt ô lọ
mới chơi Sven chui tay bao cái này nè anh hay nó cả đá lại anh hay nó cả đá ngộp anh ơi chơi Sven anh à rút đích cái bô này cả liến này rút ắt tay mục mất này cái liến cái bô thì đừng nè cắt cho nè à là bao giờ nó mà tay cắt mục đi phải không trôi qua cặp vào lề mà chơi này đó Sam man và không cặp vào lề mà chơi bà riêng rút nó cứ đôi men ten nằm đó mà bà cái sập này tí này sang tay mình pa bà đấy bà chơi Sven trời ơi án đồ Việt thơ bạp nhóm mà có đủ sợi chưa thành phê nè ế chơi Sven này này pai pu ap pai pu đi yeah chơi Sven xuôi mới ê anh đã style xuất bị châu tì anh ăn theo style xuất bị châu tì phụ đồ nè đẩy về pha ba ói lỗ và đẩy pha ba ói chơi Sven rồi ban mặc crop á bà nè thế goal mà lại chám tì nè mà pa oi pu mà nè pa oi pu à không ơi nè cái gì chơi Sven là lấy cho đám chết lên như thế này chơi Sven lấy chết lên nha nè tham ô bây giờ vòng vòng bi và chơi Sven bi và hai và nha anh ấy thiệt khôi bà ơi trời trời dạ sụt bàn tràn chứ à sụt bàn tràn chứ nè pai pu bà về offside bóng phồn quả đấy bị offside vào đây up speed class tới bóng rắn lượn bị hơi bóng trô mà rồi cái lại up speed sân bà này kê mau sầm phê ta mẹ róm dòng bạch đai p đại ban room ca bạc cuột cho mối năng chơi Sven mau bị Campuchia ôi EIE lấy được ai công đã crew đặt bậc không ai lên không ấy cứ mình lên cho mối đi
player architect តោះagility drip shoot defend finish balance អូខេយើងចង់បន្ថែមនោះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង pace បាទ pace បាទ pace បន្ថែមបានឡើង76អូខេ jumping អូខេបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកម្ពស់របស់គាត់គឺយើងពិបាកបាទ acceleration របស់យើងគឺបានបន្ថែម are you sure you want to level unconfirm change will be lost ពេលចុចឲ្យត្រូវ confirm ទៀតអូខេ next upgrade not enough point អូខេខ្ញុំព្យាយាមស្វែងយល់ដែរហើយនឹងនេះដោយសារខ្ញុំថ្មីសម្រាប់ FIFA 26ជួយប៉ះគ្នាមួយជួរបន្ទុះលោកព្រះបាទពិបាកជាងគេនោះគឺកម្ពស់បាទកម្ពស់របស់ JJ7 គឺយើងអត់អាចដាក់ឲ្យដូចពិតប្រាកដបានណាបាទកម្ពស់របស់គាត់នោះគឺវាខុសការពិត info position head kit បាទអញ្ចឹងក្នុងនេះពេលចូលមកហើយគឺកែលែងកើតបាទអត់ដូចនៅក្នុងស្អីគេ chin mouse skin tone facial hair អូខេអញ្ចឹងពេលចូលមកហើយកែកម្ពស់កែអីដូចជាលែងកើតអស់ហើយបាទអូខេតោះឥឡូវនេះចូលទៅប្រកួតជាមួយនឹងជូវិនទូសតែម្ដងទៅយើង up speed ឲ្យគាត់បានខ្លះហើយកទឿពេកហើយបងអត់ទេកម្ពស់នេះគឺ 1.77 ចង់ដាក់ឲ្យទៀបជាងហ្នឹងទៀតតោះឥឡូវនេះគ្រូឲ្យ training ទៀតហើយបាទ training ច្រើនល្អសម្រាប់កីឡាករបាទចុយអូខេហើយចុចសុទ្ធចុយមានអ្នកចាំទីទៀតណែឃើញទេអាពៅមាសពុកចុយមកអ្នកចាំទីនៅហ្នឹងចុយមកអ្នកចាំទីចាំស្អិតចង់ងាប់ហ្នឹងឲ្យខ្ញុំសុទ្ធមិនទេលឹបតោះអូយបាទអ្នកចាំទីចាំស្អិតណាលោកព្រះអើយបាទចាប់ហើយបាទគ្រូដកភ័ញអស់ហើយអូបានត្រឹមតែ D តែប៉ុណ្ណោះបាទយើងនៅអត់សូវយល់អីអត់សូវយល់ទេតើឥឡូវនេះគឺរៀនប្រយុទ្ធរៀនប្រយុទ្ធបាទរៀនប្រយុទ្ធ
ok dương riêng pa ní lập à chơi cái gió ban ban bà chơi khôi bà ta hai lúa cái chả nó viên mình máu viên mình chui cái đấy lúa nè ê ây dỗ bàต่ออะไรนี่คือយើងចូលមកប្រកួតប៉ះគ្នាជាមួយនឹងជូវិនទូសបាទប៉ះគ្នាជាមួយនឹងជូវិនទូសនេះគឺគ្រូឲ្យលេងជំរើសដំបងតែម្ដងបាទអីបាទល្អមែនតើនេះបាទកីឡាករជូវិនទូសនេះកីឡាកររៀលម៉ាឌ្រីតគេដើរចេញមកជួបគ្នាហើយ Bellingham បាទខ្ញុំសូមបន្ថយសំឡេងដែលនៅក្នុងទីលានបន្តិចក្រោតបាទសំឡេងអ្នកបាទ audio commentary stadium volume រៀងខ្ពស់ពេកបងប្អូនអូខេតោះអូខេតោះ Another exciting game brought to you by EA TV. My name's Guy Mowbray. Sue Smith is alongside me for commentary. បាទនេះគឺជាការប្រកួត pre-season ទេបងប្អូនយើងមិនទាន់ចូលទៅដល់ការប្រកួត season នៅឡើយទេ Yeah, both teams will be looking to get 3 points today. អីច្រឡំបាទច្រឡំយក JJ7 រត់ Send out a statement and show everybody how they mean business this season. បាទ JJ7 គឺជាខ្សែប្រយុទ្ធបាទមិនបាច់រត់ចុះរត់ឡើងទេ Here's how Juventus line up. Michele Di Gregorio is in goal. Bremer plays alongside Federico Gatti in the heart of defence, and they're playing with just one up front. ណែប៉ះឲ្យពូមក Yeah In front already. អេយយបាទ JJ7 មកទៅចេញ style អញ្ចឹងខាង style ស៊ុយហីអញឯងខំដាក់ស៊ុយឲ្យដល់ពេលហើយអត់ព្រមស៊ុយសោះ Well, if we watch this again. មកពូចក់ណែពូចក់អយូផ្លឹបជើងឆ្វេងណាបាទ That's a really nice finish. ចុយ AC Real Madrid ទូអីបងនេះ AC ជូវិនទូសណែយេ Camavinga. Could be something on from this. ចូលមក Coming his way. សាហាវមែនសាហាវចុយចាំមក JJ7 លេងគ្រាន់បើ Played into the box. This could get interesting. អូយសុតប៉ែលបងប្អូនអើយ JJ7 នេះសុតប៉ែល Been hammered just សុត wide. វាចណែ Real Madrid trying to get things moving. សុតយកអាប៉ៃអើយអញគ្មានប៉ះឲ្យឯងទេអាប៉ៃ His grasp. អញគ្មានប៉ះឲ្យអាណាទាំងអស់ឲ្យតែបានបាល់គឺគិតតែសុតយក JJ7 ហ្គេមហ្នឹងសាហាវខ្លាំងណាស់ Kalulu. JJ7 លើសាហាវចុយ Kostic. ឯសុយលើក UCL មួយ Real Madrid ទៀតណា Kalulu. McKennie. David. មកប៉ាយពូ It's come to nothing. ចុយហេ
à đi chơi ở lên thơ bám gột Lovely set up. à nó về slide thơ bám gột mình It's quickly stopped. Too much on the pass and over the byline for a goal kick. mà lại chạm ti tung mà Danny Carvajal. nè nè nhảy lên mới pu vậy cầm phay ôn On goal. mình qua bao suất đi This could be it. chơi mà ơi cả mà vinh cả anh pa ơi làm sát á Juventus ắt have chế thơ possession xí again. này Adon Jagrova. bà là này cứ miền ca vay xâm đọc vinh pi chu tú Coastliners. On he goes, terrific. Opportunity now. ô bà chu tú này xuất That's hard on to mình believe. tết mà tật tê đâu mà đó chu tú That was for the equaliser. You won't get too many chances better than that. Eder Militao. Now Bellingham. nè Eduardo chơi mà chơi chơi sẽ vẫn pa Chance here. pa ba lỗi sát á Must be. ngoa Big point blank save. xuất định Well, chuột it's chứ ngà not pê meant to be a goal, but the keeper pulls off a tremendous save. It's cat-like reflexes. chơi sẽ vẫn không pa ba lỗi làm sát hay mà thề tao tiệp bấy crew ơi mà chăm bật ball đánh một hốt và Decide against putting it into the box. nì Oh, he's done well to get trời taken without any xuất trouble. nè chăm ti bật này chậm Francisco Conceição. Now Kalulu. khả lú lú That one's gone out. Throw in to come. mà bài pú mà Chouameni. bài pú của anh không chết ấy đi Alaba now. Ừm, Pressure. Can they make something of this? à đi pa tập ball pa mình ói trâu mình nữa ha nè bài pú à ừ Well, they could mày tới rồi ai giờ mới xử lý cha pa với nhà nè thế ai khơi nhé to get back here. Having a try. Ừm, Far away with the final attempt on sầm goal. chơi mà nha Really quick break, playing forward with pace. Chơi- and chơi the sẽ vẫn là movement vậy, of the khai chơi cái ball. lạc cơ. So intelligent, so close to finishing it off as well. គ្នាយើងជួយចុច subscribe YouTube ផងឲ្យគ្រប់មួយខែចិត្តគ្រប់មួយខែចុច sub យក sub យកមកខ្ញុំចូលចិត្តអ្នកណា Pierre sub ខ្ញុំ Kalulu. Well Nè, read bài to pu. gain possession. តោះអាដេងអេគ្រូអេ This has to be. អាលបល់យកនេះ slide ខ្ញុំ It's there, and it's a goal that's a real settler for អឺ them. Two in ជួ front នទូ now. ផុយ Well, if we look at this ចាអានេះមកពី again, level គេឲ្យទៀបពេកទេអីឈប់អានេះគេមានកន្លែងសេរី level ឲ្យខ្លាំងជាងនឹងអត់ទេមានអារម្មណ៍ថាខាងគេអន់ណាមានអាណាសេរីខាងគេឲ្យលេងល្អជាងនឹងអត់អឺ game type with the effect ចាអាហ្នឹងមានកន្លែងណាសេរីឲ្យគេខ្លាំងអត់វាលេងអន់មែនហើយក៏មកពីយើងខ្លាំងជាងគេពេកអាហ្នឹងមកពីខ្ញុំលេងល្អពេកមែនហើយខ្ញុំមិនជឿ JJ7 លេងល្អអញ្ចឹងអត់អូកន្លែងប្រហែលជាអស់ខ្លាំងត្រឹមហ្នឹងហើយមើលទៅបងប្អូនអស់ខ្លាំងត្រឹមហ្នឹងហើយមើលទៅ Hello បងក្តីបាទសួស្តីស៊ីនឿនបាទសួស្តីបាទប្រហែលជាគេអស់ខ្លាំងត្រឹមហ្នឹងហើយបើមើលទៅអស់ហើយបាទអស់ហើយ performance
nhóm trong bán chụp đáy cu lên lên lòไป chụp đáy cu lên ăn ไป ยัง lên ไม่สบาย si គេ phổi phổi ណា បាទអត់ទេអត់មានកន្លែងណាឲ្យគេលេងល្អជាងហ្នឹងទេ JJ on សុទ្ធណាស់ប៉ះល្អ This time he goes for power and the keeper's got no chance in saving that one. Pierre Kalulu. Promising looking ball. That has gone out. It'll be a throw. តោះប៉ះមក Could get it over now. បិទគេស្រួលបួលវើយពួកឯង Could take things forward a notch here. ពូអត់ចោះការពារទេអានេះណែបាយពូ Kylian Mbappe. Well, here we go. Time for the transition. Has to turn them around. But they can't go any further. ឆយ សុទ្ធអន់យ៉ាងនេះហ៎សុទ្ធអន់អូអបផ្សាយចុងជើងម៉ែមើលគូតឡើងតយ JJ7 ម៉ែអបផ្សាយvà អញ្ចឹងបានសុទ្ធអត់ចូល JJ7 is real goat មកបាយពូ Working hard. ពួកឯងប៉ះមកនេះចុយ Oh, he's given it away. Now for the fight back. អូ It's a pretty good save by the keeper. ឯងលេងអញ្ចឹងចប់របស់គេឥឡូវលេងអញ្ចឹងចប់របស់គេតែឥឡូវហ្នឹង Just needs the composure now. នេះឲ្យពូសុទ្ធនេះឲ្យពូសុទ្ធវិញ Still the chance. Possession. អាពេលនេះអន់មែនអាពេល I'm sure they'll look to build from here. Kostic. Oh, that's been won really smartly. អូខេមកណែប៉ៅហ្នឹង And that's going to be it for the first 45 minutes. បងអត់មើល MPL ទេអីស្អីគេ MPL អីគេ បាទ JJ7 ហ្នឹងទៅស្ដីឲ្យវិលបដេស្អីឲ្យអីណាទេកាគេហ្នឹងប៉ះមិនត្រូវចិត្តប៉ះមិនអីទេ ជំនាញអាខាងស្ដីឲ្យគេហ្នឹង បាទឥឡូវនេះគឺតង់ទី 2 ចូលមកដល់ហើយ And the ball rolling again after a sublime first half from Real. មកអេគ្រូអាពួកអានេះហ្នឹងទៅដើមយកវិញមើលអត់មានចៅទេ Mbappe. Now he's ងាប់ you can feel the frustration. អូបាទ JJ7 នេះសុទ្ធដូចនៅក្រៅអញ្ចឹងបងប្អូននៅក្រៅលេងអន់មិននៅក្នុងហ្គេមនេះអញ្ចឹងបាទសុទ្ធវាចរហូតបាទ Well, it's a brilliant attacking display. So much quality in the final third. And the finishes have been really clinical. The back line just doesn't have the answers. They need to organise themselves quickly, or this could be a heavy defeat for them. ណែដៃឲ្យមើលពូ Beaten his marker here. Mbappe. អូ Right here. And now the keeper is able to hold on to the ball. មិនបានបងឯងថាឲ្យ goat It was a fantastic initial goat កាកពេក though. Kostic. Now McKennie. Well, lots of us have been talking about it, and now the transfer has happened. What do you make of the move, Sue? Yeah, and at that price, it does seem like a very good bit of business, doesn't it? Looking forward to seeing his debut. No. Hopefully he can hit the ground. ណែប៉ាឲ្យពូនៅកណ្ដាល Opportunity now. Cleared away and behind for a corner. ណែប៉ះមក They decide against putting it into the box. នេះអញដាក់ឲ្យប៉ើងសណាញ់មក Terrific bit of បែកក្តិត blocking. អានោះហ្នឹងបងប្អូនបែកមុខអានោះមួយទៀត Physicality, it's the timing, isn't it? It's a critical part of defending សុទ្ធចូល that. គូត Brilliant. អាសុទ្ធត្រូវមុខមួយ Conceição. កនសេសាវ Got it back now. ណែមើលពូ Real moving មើល the ពូ ball forward. What can មើល they ពូ do from here? Looking to double up for the day. Maybe lay
mà chụt Bellingham này đá chặt mẹ nè khi mà được cha xong bao vẫn đang ắt oi Something different from the corner. chơi mà lược chơi của na này à biết admin bên này Not a lot of time for him. Ball one, well read. Terrific chance. ôi bóc photo không phone The woodwork. bóc photo bà bóc photo rồi nè cái này có phải cho subscribe channel YouTube thay này mà nè môi phong bà cho subscribe căn tại tràn căn tại lo nè Anticipation rising with this move. nè đấy ai chẳng kẹt trên pu mấy Well, they got ngoa so ba far, but no end đấy result. AP này Eduardo Camavinga nè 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 pu nó bật pana đấy nè teeing up the chance now. They're in here. nè trời Oh, superb save. He's done so well ôi to keep that out. ôi chị các bạn chị các bạn cặp lăng đá chỉ cây ở hai cặp lăng đá chỉ cây ở hai Antonio Rudiger trôi mà mấy chơi chơi rồi cặp lăng đá chỉ cây ở hai nè ba McKenna. Kefren Turam. Philip Kostic. Sam mong Pierre Kalulu. Chia Kalulu Weston McKennie. Passing and the movement is good here. Chance to get back in this. ô cái tam ban pi mùi bà đây There was no margin cái for tam ban error pi there. mùi bà đây It's a quite wonderful hit. cho ruột hai bong ở con tràn lên và ở con tràn nè lên on đài ê on đài mấy nè lên lỗ tay tu on chơi rồi này kìa on bà nè cái rô bàn bà đây bà tỏ à lại đi Well, Juventus Không prang xa lăng vinh. now, and you sense that momentum may be with nè them. bỏ đanh mới tập pu bán này à pe chơi Dani Carvajal. mới tập pu bán này à pe về cái bên chơi đấy đi Eder Militao. Happy to just keep the ball here, drawing out the opposition. Yeah, they're looking good, aren't they? Militao. Militao nè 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 And the work Nè. pays off as they get the ball back. cho im rai ơi anh admin là bướn rốt kê quá tỏ chơi rồi ven sút ban của ban passe đây The assistance flag is raised. bà offside đến Kalulu bỏ con cổ dục mình nâng mẹn vòng chia Kalulu đôi chỉ miên tầm mà né chia Kalulu nhưng mặt trăm là con nơi chúng được triệt nè đấy và tay con nơi cram con lên là chia Kalulu nữa to là mơ nó không ép dục mình cái lá con na lên Bryson Bremer. Now with Kalulu. ra khang French mua Kalulu nó miên mình chở nam ná đây là miên tích tuổi On to Kalulu Kostic. nè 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 mới pè Mbappe. pè à Decent ê looking attack nè this, ê but the keeper is oh so sharp. Read that brilliantly. à khôi bà tê đây And on to Kalulu. 10 che minutes to che go. seven nè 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 ai nè khang nè And the attack collapses. Yeah, I like the approach play, but bà just lack tay that giờ hơi nó có che seven rồi ban mặc rộp đó nè si chuồn tu pi mùi đó nghe mẹ lung lung mày nè tờ quả đàn hái ạ pu pa ơi Chouameni. nè pu pa ơi pu sụt cá đây pu sụt cá tay cặp pu ban pa ba ơi đây And the chance slips away. sụt ăn ban pa ba dùng
nhầm một hai pu ok Not long left, and here they come. có má Promise of something happening cầm is ai over. cái si tiết với dừng nom một cái mùi sâu nữa ngay And back with Courtois. tạt mùi chơi Seven ý tạt nè kia You tiết can va sense the frustration quả na có on chơi Seven tiết mà nì setting up the bà chance. lọ nào ôi bà chơi Seven đi nè cross mà Now, chui there. xuất bọc trường sai ca pia không phong đại chùm rơi chết Portugal ai miền piên lên ô ở con bật chậm nhầm đại chùm rơi chết Portugal Into the box it goes. để sao chùm Oh, what a rơi chết Campuchia ở miền piên lên thế nè chơi Seven từ đá bao bán He's in here. A pull, ngoạp and it's chụt Bellingham một sút And that's full time, and it's victory for Real Madrid. bây giờ There wasn't much in it, to be Real honest. Madrid It was a snap real pi muối competitive chơi game Seven with rồi bàn chances mũi at crop both bà ends, and they probably just about edged it overall though. Deserved the result in my opinion. mẹ lung vô tay lùi nè bà trong mẹ đó tham một bao nhóm pro là không OBA mà dạ mấy bạn một bao nhóm pro chẳng thử anh pro lên nè bà chê prampi webcam blur ở con pu lên đai nè chê rồi vậy này xuất bán mặc crop à phụ trợ nhận nát tha phụ trợ mày bà thì tiết lên bắt prot vô pin lâu ấy bà đặt prot vô pin ta lâu nè admin bật tụ bột tế Real Madrid Park nàyជាមួយនឹង Brighton you deserve to stay in the starting lineup just keep doing things that you earn ok na có đấng này chẳng gọi chăm bách chat mà prap à lấy này cứ chập đam miên lôi đây phụ trợ trái tình ấy thì mới chua ở nẹ mà massage bạt chướng thì phí tình speaker thì bấy thơ an tật nộp té sponsor code travel bà đó tinh là boss lại thay mới phụ trợ chỉ vứt có cứ cho tinh là boss lại thay và bạc khai bạc màu nó cứ mình đai sợ đây ok lại nó cứ lôi nó sao $10,000 chiến sẵn xóm đấy cùng trai chứ anh biết international friendly ôi crew ơi training tiết ai bóng phố ơi bà ôi tại này là chẳng tịch tiết miền club thay một tên hai nearly mà pay goal xuất kho chất mà pay trường chơi Seven này tại đội ảnh salary mà tất mà tất đối chia đập mơn chiếc này trong play á bà chơi Seven rồi bao giờ cứ vật hạt xuất xuất ai lõ mở admin role lên để sao thì chơi Seven lõ trời nhẹ mùi kê mùi smile nhẹ mạch đáy
lấp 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 ai da bàn bi để tháp bóng bốn bàn bí bàn bí ở lấy nó dân ad cho material xe một tiếng nó cứ mình đang chia tiền là vậy thế bạn tự sẵn á Vini super sub admin Vini chop ấy Vini Oscar nghe và ô hàm cho rụt lươn và ok cái ao dân trend ai lỏ cho thì còn anh cho vật hạt ra trong bạch miền này mà đánh bát đi ê chơi trong bạch miền cái mà đánh mà ấy nè còn dribbling sao mà đánh anh bạc cách bạc cân à bà đá bao cái đấy tả lấy nói chung là đá ca bạc cuốn rồi viện chơi Seven ấy rồi viện Real Madrid chỉ mỗi nàng Brighton là không piên rồng vốn gì cái ta piên pre-season cup bóng bồn piên pre-season cup Vini super sub admin lên tê chơi Seven cái lên em ná và bà lấy cái dân ban PA so bỏ Real Madrid không đầy mà phá mà nè khơi nhé nè ố nè skill nhẹ sai nha skill nè khơi nhé skill nhẹ sạch mình dạy bị skill nè phá mà nè pu ban tại phá ba lại mới tê và rồi pu sụt đôi chuột nè ui bi vậy nè bây giờ bóng vốn ơi bà ôn vị tu số đây brother mở chơi Seven tiền muối tiền phí bà mẹ khôi từ xa nhóm ấy khôi từ xa kế đây mình nó nghe nè p chơi pa p đó bà chơi Seven xuất stir với bóng vốn sốc chất chăm và chọc ti nơi không bỏ ấp mà đón tới lên chỉ fuck in the box mình bà nè fuck in the box yes xôi trời thơ mấy bạn of style xôi vậy của anh em đã style xôi ao vậy bà fuck in the box được nhóm prap chẳng quay đẹp bao miên bờ rút cho bờ ấp đã ra mà chướng vô mà tại bây giờ nơi cái dân do lỗi dân pa kia tay rồi trời đăng pi mặt hiệp rồi bóc luôn anh và goal bong nhom tia trời Portugal ban ao tia trời Portugal nơi không ấy kì toàn là nè tia trời nơi không Facebook nè slide goal đấy slide goal làm cho bạn chướng ở bên nơi to và hai bên trời chứ cái thứ ba kia này khi slide cái lá coi trên chợ là cặp một này nè dưỡng chăm bao cái cắt bị chùm hiên mau không bỏ ốp cứ dơ này nè bà trẻ bà trắng không vốn anh ấy hay là lên fuck in the box cứ dương thợ tại không bỏ ốp nó cứ dương thợ tại khlang mà dương ở rút chơi ấy ra này nè chăm trẻ ấy da bi thế nữa
brilliant reading of the game to win the ball. Trời, sorry Bellingham ơi. Sorry Pu mơ trở lắm à. Ui, Both teams struggling to retain possession. Well, both sides struggling. bà to find sorry room Bellingham ơi bà. Need to get tighter here. And that's a shame for them. Nothing doing. Nè. Now composure needed. Could be still. And there's Yes. another one. Yes. Breathing space for them now. អាពេលវាមិនខ្ចីប៉ះឲ្យខ្ញុំបាទអូននេះអាពេលអត់ប៉ះឲ្យបញ្ចក់មិញអាពេលវាអត់ប៉ះឲ្យបញ្ចក់បានអ្នកជេចូលបងពេលបាល់ចូលចុះទៅបានអ្នកស្អីគេបានអ្នកជេចូលអត់យល់ Well, as you can see here, it all starts with a perfectly weighted ball in behind the defenders. And Mbappe's movement and penalty box awareness makes that finish look easy. That's a បាទឥ real ឡូវនេះគឺ JJ7 មកគ្រាប់ជាមួយនឹងអាកាធាយមកគ្រាប់ Room here. យើងស៊ីគេ 2-0 ទៀតហើយបាទ Now can he get the crossing? ចេះស៊ីទៅបាទ This to get ណាបាត់ទៅជាប់វើយ really solid defending. What a block that was. បាត់ទៅជាប់យើងខ្សែប្រយុទ្ធយើងនៅលើបាទយើងរេ Aurelian Chouameni. ហ្នឹងបាទទៅមុខអត់រួចទៅក្រោយ Pass.យើងអត់មាន speed. In possession for now. ការេរ៉ាស់ហ្នឹងលេងអីចឹងការេរ៉ាស់ណែប៉ះឲ្យពូមក Real exploiting the space on the flank. ប៉ះឲ្យពូមកនេះពូអត់ offside ទេ Surely now. Yes Second of the match. Leading ប្រាប់ហើយថាអត់ offside ទេពួកឯងមានខ្សែការពារម្នាក់នៅខាងក្រោមមានអ្នក comment ជេរមិញអូអត់ដឹងដែរ Well, I'm sure the I'd replay done will that. confirm he got a touch on this, which he does. ពួកអី Really upset that he didn't នេះ get យើង it មាន out. យើងមាន moderator ហើយយើងថែមមើលថែមបុតចូលធ្វើ moderator មួយទៀតមើលគ្នាយើងណាគេអាសាចូលចិត្តមើល live បងចាំបងឲ្យធ្វើ moderator ទុកឲ្យជេរម៉ែពួកវាវិញហើយមានសិទ្ធ ban ពួកវាវិញទៀតគ្នាយើងអាចធ្វើ moderator បានអញ្ចឹងអត់បញ្ហាជេរបានចេះតែជេរសិនទៅ គ្នាចង់បានចំណាប់អារម្មណ៍ really starting ឲ្យគេ to run ស្គាល់ away អីចឹងណា and the scoreline could get ugly. ប្រហែលជា moderator យើង ban ចោលបាត់ហើយបានខ្ញុំអត់ឃើញណែគេ JJ7 ទៅអើយ Oh, wonderful ball that. ទៅអើយទៅអើយអូខេអាពេល offside អាពេលឯងទៅនៅអីហ្នឹង Chouameni បាទពូបាន2ឯងពូនេះបាយពូមក making Nee. decent progress here. And over the touchline it goes. It'll be a throw in now. ផ្លឹប Well read to gain possession. Well, he's done really well there. What a great interception. Might get caught on the break here. ណែ Where it ends for them. មកចេញបាល់មក Mbappe. ហ្នឹងនេះស្អាតចេះអើយអាពៅអើយអាពៅជួយខ្សែការពារលូកជើងមក Line. It'll be a throw in. បងចាំខ្ញុំអត់អាតួ Now what can they do from here? À, well tua. saved. À, That was tua. a really good chance. តួខ្ញុំស្គាល់មានមួយកណ្ដរមាន2នាក់2 3នាក់មិនមែនតួមាន2 ទៅ3នាក់ Away with the ball. មានកៅជាតួលេង futsal នោះក៏តួ He had the chance now. ហើយតួនិយាយទៅតួមានច្រើនដែរ Defending a timely មិនដឹងតួ intervention. មួយណា profile ទូចពេកមើលអត់ឃើញទេ profile ទូចប្រពន្ធកូនដៃ We're nearly there for the first half.
A half that's gone swimmingly. Nè for nè Real nè nè Madrid. nè What a totally dominant Chơi anh performance ta đá so bao far. khné pin nắng chứ Their attacking Nè play has been a joy Bài to Pú á watch. They've Was passed on Ê goal here maybe. And tidy Trời mà up phải anh hat-trick mà ọt đấy à P nè Mà nước ở nắng krọ mấy mà nước à P nè Only going to be a goal kick. But will they all P want goal the ọt cho discussions to now end because the ọt xuôi nhưng mà transfer đăng đá has ọt been vô nhưng confirmed. không đã xuôi ấy P xuất chót phòng xuôi Well, the reported fee of around £35 million represents a really good deal for them. He's talented, yes, but he's also a really top-class professional. And that attitude will rub off on some of those players around him, that's for sure. Veltman. Nè Cho chờ lắm tranh bao bóng bóng ơi ta đám bao ba này nè chờ lắm tranh bao Nì Nì Pú hat-trick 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 And that is a top quality save. And that'll do it. The end of the first 45 minutes here. Hơi Sam man Chăm mới chọc anh ấy chăm dưỡng trôi từ mơ cái lại celebration mà đón tiết cái lâu tha miền cầm hộp chạy cái tê hay chẳng á Here we go. Back to the action with one team firmly in control. What a chance here. xôi miền control vía bong Himself big and won the mind game. detector âm bà p ok bong nè viên áo tia Portugal nắng broadcast ngày na bài chia ngày sai để sao là nè tia trán pick nè tia trán nè đôi chỉ nè tia tới đôi chỉ miền tại Played in.ประมาณเนี่ยđấy mình trán nhầm chưa chứ cho mơ celebration And the play breaks down. មុនហ្នឹង AI ប្រាប់ដែរមុនហ្នឹង AI ប្រាប់ដែរ Carvajal. AI គេប្រាប់យើងថាពេលដែលសុទ្ធចូលចង់ស៊ុយឲ្យយើងចុច R1 បន្ទាប់មកទៀតចុច O R1 ជាមួយនឹង O អូខេអូខេយល់ហើយគេឲ្យយើងចុច R1 ជាមួយនឹងចុច O អូខេ PlayStation ចុច X if playing Ronaldo ចុច X PlayStation ចុច X ស្អីដែរ X ផង O ផងនេះមិនដឹងស្អីតាវាមានប៊ូតុងរបស់វាបងប្អូនខ្ញុំនេះកញ្ញាញខួរដែរអូខេតោះយើងមកមើលការប្រកួតរបស់ JJ7 ម្ដងទៀត Hard to win it back there. Haven't stopped it yet. Now, can someone attack this? អូខេមក Bellingham. អូខេនេះ To break here. ឱកាសខ្លាយជាតារាបានមកដល់ហើយ They need to get back here. Lovely weighted pass. And he's through here. បាទចាំបន្ថែមបន្តិចនឹងអត់ត្រូវបងប្អូនជួយទាញអត់ Brilliant អូ anticipation. បើមកដល់ជើងខ្ញុំមិញអែមបាត់ហើយបាទបើមកដល់ជើងខ្ញុំមិញអែមបាត់អូខេតោះទៅណែមើលពូ Well, there's the flag. ជួយ offside ណា Now a substitution for Brighton. offside នេះយ៉ា Lost and great អីយ៉ាឲ្យ JJ7 ឆក់បាល់បានឯងទៅស្ទយអូន Federico Valverde. And he's in now. ជួយ Gets it away, an impeccable tackle. វាចោះអត់ចេញ That's a vital piece of defending. He did really well there. Mitoma. នេះប៉ះមកនេះនឹងសលុយឯនេះ Getting closer. Mbappe. ជួយ Has that and keeps it in his grasp. បាទ JJ7 ស៊ីរ៉ូលអឹមបាប៉េដាច់ប៉ាត់បាត់ហើយហ្នឹង
And the defence tidies up nicely. Really well done. This could lead to something. Now he's in. សុត And there's Hat the trick. hat-trick. He'll be taking the match ball home. ចូលសើអាឡាតទៀតអញអើយ Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the Nee. defender. It just Nee, finds that hat-trick little time to wa, get it hat-trick. away. That's a really nice goal. hat trick បាទ JJ7 So back underway, 4-0 now, and you wonder if there's to be further punishment. JJ7 បាទ And deflected យើង out រកបាន for hat trick throw-in. ហើយនាទីទី65 Well, ឥឡូវនេះ it's been key to- ខ្ញុំសុំគ្រូដូចេញតែម្ដងទៅឲ្យ Vinicius Junior បានលេងខ្លះ Now making a change. បាទសុំគ្រូដូចេញឲ្យចែក Vinicius Junior បានលេងខ្លះព្រោះអី Vinicius Junior នេះដណ្ដើម JJ7 លេងអត់បានអត់ឈ្នះប្រជែង JJ7 អត់ឈ្នះយើងសុទ្ធ hat trick ហ្នឹង rating យើង10 0ហ្នឹងបាទតើឥឡូវយើងមិនបាច់លេងទេយើងមើលលទ្ធផលតែម្ដងទៅគឺ 5-0 ណាបងប្អូនអើយបាទធានសួស្ដីបាទ Acapite 274 upgrade pace okay next upgrade បាទឥឡូវនេះគឺយើងឡើង speed ឲ្យ JJ7 បានបន្តិចដែរ10-0 ហើយបងដាក់ពូចកចូល Portugal ទៅបានលេងមួយពូដូអូមែនតាផ្លិចឲ្យឆឹងចូលដូឲ្យហើយសិនអូខេអូដូអត់បានផងដូអត់បានផងបងប្អូនដូសញ្ជាតិអត់បានទេនេះដូអត់បានទេគឺដូអត់បានទេបាទដូអត់បានផងអត់ចុយមិននឹកស្មានទេណាទៅជាដូអត់បានបាទដូអត់បានទេបាទដូអត់បានចប់ហើយគ្នាយើងអើយបាទ advance អូនេះកន្លែងកម្រិតពិបាកខ្លាំងជាងគេបំផុតហ្នឹងគឺ ultimate ពិបាកបន្ទាប់នោះគឺ legendary ឥឡូវយើងដាក់ត្រឹម world class បានហើយ6នាទីពេលណាដែលកម្រិតលេងខ្ញុំខ្លាំងជាងហ្នឹងទៀតចាំខ្ញុំដាក់ legendary ហ៎ ultimate ដាក់ legendary ចុះបាទ legendary ចុះកុំលេងស្រួលពេកអត់សុបាយអូខេបងប្អូនអរគ្នាអញ្ចឹងមើលទៅប្រហែលជា JJ7 យើងលេងត្រឹមប៉ុណ្ណឹងបានទេបាទ